Cảnh sát Haiti bắt giữ 17 nghi phạm ám sát tổng thống, truy tìm 8 tên khác. Tình báo Hàn Quốc ước đoán ông Kim Jong-un đã sụt hơn 20 kg. Quân đội Afghanistan không kích tiêu diệt 4 lính Taliban. Cảnh tượng kinh hoàng khi máy bay huấn luyện ở Liban đâm vào vách đá. Cháy lớn ở nhà máy Bangladesh khiến ít nhất 30 người thương vong. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez buộc phải cắt ngang bài phát biểu họp báo tại căn cứ không quân NATO ở Latvia vào hôm 8 tháng 7 khi 3 chiến đấu Nga đại náo trên biển Baltic. Cụ thể, Thủ tướng Sánchez và Tổng thống Lithuania Gitanas Nausėda đã tắt thiết bị phát tín hiệu. Các phi công Nga đã không báo cáo về hành trình bay cũng như không liên lạc qua radio với trạm kiểm soát không lưu. NATO đã giúp bảo vệ vùng biển Baltic kể từ năm 2004, trong khi các nước Xô Viết cũ là Estonia, Latvia và Latvia gia nhập khối liên minh quân sự này, nhưng không đủ năng lực để không quân kiểm soát không phận của họ. Dường như máy bay chiến đấu Nga đã hoạt động vô cùng năng nổ trong thời gian gần đây. Bộ Quốc phòng Nga thông báo hôm 8 tháng 7, một tiêm kích Su-27 đã tiến hành hộ tống máy bay trinh thám của Pháp khi nó cố gắng tiếp cận không phận của Nga trên biển Baltic. Thông cáo Bộ Quốc phòng cho hay, phi đội Nga xác định mục tiêu là chiếc Atlantic 2 của không quân Pháp và đã hộ tống nó trên biển Baltic. Quân đội Nga nói thêm, máy bay Pháp chưa xâm phạm vào biên giới và chiếc tiêm kích của Nga cũng tuân thủ nghiêm ngặt các quy định quốc tế khi làm nhiệm vụ. Chỉ 2 ngày trước đó, Nga cũng vừa cử 2 tiêm kích Su-30 ngăn cản máy bay trinh sát B-8 Poseidon của nước ngoài cố gắng xâm nhập trái phép vào không phận của Nga trên Biển Đen. Moscow không nói rõ nhưng các nhà quan sát cho rằng máy bay trinh sát B-8 này là của Mỹ. Cảnh sát Haiti đã đưa 17 nghi phạm ra trước công chúng trong một cuộc họp báo ngày 8 tháng 7. Nhóm nghi phạm này có thể thuộc về tổ chức biệt kích được trang bị vũ khí hạng nặng, đã tiến hành vụ ám sát Tổng thống Haiti, Jovenel Moise. Như chúng tôi đã đưa tin, Tổng thống Moise, 53 tuổi, đã bị bắn tử vong vào rạng sáng ngày 7 tháng 7 tại tư gia. Điều tra ban đầu cho biết, băng nhóm sát thủ chuyên nghiệp được thuê để gây ra vụ việc, bao gồm 26 người Colombia và 2 người Mỹ gốc Haiti. Vụ tấn công khiến cho Haiti, quốc gia nghèo nhất châu Mỹ, rơi vào cuộc khủng hoảng chính trị nghiêm trọng hơn, giữa bối cảnh nạn đói và bạo lực tràn lan. Sau khi nhận được tin Tổng thống bị ám sát, lực lượng an ninh Haiti nhanh chóng có mặt ở hiện trường, đội súng ác liệt với một số thủ phạm. Giới chức cho biết, 17 nghi phạm đang bị giam giữ, 3 kẻ khác bị tiêu diệt và 8 tên khác vẫn còn đang bỏ trốn. Theo nhiều kênh truyền thông, đệ nhất phu nhân Haiti cũng đã bị thương nghiêm trọng trong vụ tấn công vào tư gia và hiện đang được điều trị ở bệnh viện thuộc thành phố Miami, bang Florida, Mỹ. Thủ tướng lâm thời Claude Joseph cũng đã xác nhận thông tin nói trên. Chính quyền Haiti đã ban bố tình trạng khẩn cấp 2 tuần để truy bắt tổ chức tội phạm quy mô lớn đứng sau vụ ám sát rúng động. Theo báo New York Post, con gái của cố tổng thống cũng có mặt tại dinh thự trong cuộc tấn công, nhưng đã may mắn thoát chết nhờ trốn trong phòng ngủ. Chưa rõ tình trạng hiện giờ của 2 người con trai vợ chồng Tổng thống Haiti. Kể từ khi nhậm chức năm 2017, ông Moise và vợ rất ít đăng tải thông tin về các con của mình. Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã sụt đến 20 kg, nhưng không gặp vấn đề sức khỏe nghiêm trọng nào. Theo các thông tin mà một nhà lập pháp Hàn Quốc có được thông qua điệp viên ở Bình Nhưỡng. Cụ thể, Cơ quan Tình báo Quốc gia Hàn Quốc NIS ước đoán ông Kim gần đây đã sụt từ 10 đến 20 kg. Dẫn báo cáo của các mật vụ, nhà lập pháp Kim Byung-ki cho biết hôm 8 tháng 7 rằng nếu không có vấn đề bất thường gì về sức khỏe, việc sụt cân có lẽ là dấu hiệu cho thấy ông Kim đang sử dụng các loại thuốc nào đó, nhưng điều này chưa thể xác định được. Ông Byung-ki nói thêm, nhà lãnh đạo Triều Tiên vẫn điều hành các cuộc họp kéo dài nhiều giờ và không có dấu hiệu đáng ngờ nào trong các cách đi đứng. Nhà lãnh đạo 37 tuổi của Triều Tiên gần như không xuất hiện trước công chúng vào tháng 5 và khi tái xuất vào tháng 6, ông Kim trở nên gầy gò hơn hẳn. Truyền thông nhà nước sau đó đã công bố phóng sự của người dân Triều Tiên buồn bã, lo lắng đến rơi nước mắt trước dáng vẻ tiều tụy của nhà lãnh đạo. Các nhà quan sát cho rằng ông Kim có thể muốn thu hút sự ủng hộ mạnh mẽ hơn của người dân để phục hồi nền kinh tế bị tàn phá nghiêm trọng do Triều Tiên suốt 18 tháng qua đóng cửa biên giới để phòng chống Covid-19. Tình trạng cân nặng của ông Kim luôn được giới tình báo nước ngoài theo dõi sát sao, bởi điều này hé lộ về tương lai của đất nước Triều Tiên, nhất là khi gia đình ông Kim có tiền sử bệnh tim.
Nếu tình trạng sức khỏe của ông Kim Jong-un chuyển biến xấu đi, không chỉ Triều Tiên mà an ninh của khu vực và thế giới đều bị ảnh hưởng to lớn. Quân đội Afghanistan hôm 7 tháng 7 cho biết họ đã tiêu diệt 4 binh lính phiến quân Taliban trong một đòn không kích. 2 binh sĩ của Taliban bị thương trong vụ việc. Nhiều vũ khí, đạn dược bị phá hủy trong vụ không kích ở quận Paraki-Parak. Bạo lực đã bùng phát lên khắp Afghanistan suốt nhiều tuần gần đây sau khi Tổng thống Joe Biden tuyên bố rút toàn bộ quân Mỹ về nước vô điều kiện trước ngày 11 tháng 9. Taliban đã tiến hành chiếm đóng nhiều vùng lãnh thổ và đang thực hiện tham vọng này một cách điên cuồng hơn khi Hoa Kỳ đã bỏ lại nhiều căn cứ chiến lược chủ chốt, chấm dứt một cuộc chiến bất tận bùng lên từ năm 2001. Taliban đang giành thế chủ động ở nhiều tỉnh phía bắc Afghanistan, khiến quân đội chính phủ lạnh sống lưng. Trong khi đó, các cuộc đàm phán hòa bình ít có khả năng diễn ra. Một máy bay huấn luyện nhỏ chở theo 3 người đã rơi xuống khu vực vùng núi của Liban, gần thủ đô Beirut vào hôm 8 tháng 7. Phi công và 2 hành khách được cho là đã thiệt mạng. Chiếc máy bay gặp nạn là dòng Cessna 172 thuộc công ty huấn luyện hàng không Open Sky. Nó cất cánh từ sân bay Beirut vào 1 giờ 30 chiều theo giờ địa phương và rơi xuống một ngôi làng khoảng 20 phút sau đó. Một nhân chứng cho biết, khu vực này dày đặc sương mù. Máy bay dường như đến từ phía biển và đã đâm vào vách đá ngay bên trên một ngôi nhà. Sau khi nghe tiếng động vang dội, chúng tôi chạy ra ngoài và nhìn thấy thi thể của các nạn nhân. Xe cứu thương và người dân đã nhanh chóng có mặt ở hiện trường. Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra. Ít nhất 11 người bị thương khi một khinh khí cầu rơi xuống một ngôi nhà ở thị trấn du lịch nổi tiếng trên đảo Nam của New Zealand vào sáng nay, ngày 9 tháng 7. Vụ rơi xảy ra lúc 10 giờ sáng theo giờ địa phương. Theo cảnh sát cho biết với Reuters, một nạn nhân bị thương nghiêm trọng và 10 người khác bị thương nhẹ. Đội cứu hộ đang làm việc. Thông tin chi tiết về vụ rơi khí cầu chưa được công bố. Một vụ cháy khổng lồ đã bao trùm nhà máy ở Bangladesh khiến 3 người chết và ít nhất 30 người khác bị thương. Cảnh sát cho biết nhiều nạn nhân đã nhảy lầu để thoát khỏi ngọn lửa. Cụ thể, lửa bùng lên ở nhà máy 6 tầng Hashem, sản xuất đồ ăn thức uống thuộc khu công nghiệp ngoại ô thành phố Dhaka vào 5 giờ chiều hôm qua. Tuy nhiên, lửa vẫn tiếp tục cháy vào sáng nay. Hiện chưa rõ bao nhiêu người bị mắc kẹt ở hiện trường. Nhiều người thân đã nhanh chóng có mặt ở bên ngoài nhà máy và sợ rằng các nhân viên ở bên trong không thoát ra được. Hỏa hoạn thường xảy ra ở Bangladesh do quy định về phòng chống cháy nổ không chặt chẽ. Vào tháng 2 năm 2019, có đến 70 người thiệt mạng trong vụ cháy ở chung cư thành phố Dhaka. Số người thiệt mạng do sạt lở bùn ở thành phố Atami, miền trung Nhật Bản đã tăng lên 9 nạn nhân, theo chính quyền địa phương cho biết ngày 8 tháng 7. Vẫn còn 22 người khác chưa được tìm thấy. Do mưa lớn bắt đầu trút xuống vào trưa hôm qua, lực lượng cứu hộ bao gồm cảnh sát và quân đội Nhật Bản đã phải tạm dừng công tác tìm kiếm cứu nạn. Nắng nóng kỷ lục ở các bang Tây Bắc Thái Bình Dương của Mỹ đã khiến gần 200 người thiệt mạng. Con số tử vong tăng lên cao sau khi giới chức hôm 7 tháng 7 đã báo cáo thêm 116 người qua đời ở bang Oregon và 78 người ở bang Washington. Số nạn nhân ở Washington tăng lên đột biến so với các năm trước. Từ năm 2015 đến năm 2020, bang này chỉ ghi nhận 39 người chết liên quan đến vụ sốc nhiệt trong các tháng mùa hè. Người đứng đầu cơ quan y tế tiểu bang, bác sĩ Scott Gilchrist cho biết, con số bệnh nhân qua đời tăng lên đột biến do các đợt nắng nóng lần này thật thảm khốc. Đó là điều mà hầu hết người dân ở Washington lần đầu chứng kiến bởi thời tiết ở nơi đây vốn ôn hòa. Thế nhưng, biến đổi khí hậu đang diễn ra và chúng ta đang nhìn thấy hậu quả của nó, bao gồm lũ lụt lớn, cháy rừng lịch sử và nhiều hơn nữa. Đợt sóng nhiệt tử thần cũng đang càn quét miền Tây Canada, được cho là đã gây ra cái chết của hơn 500 người ở tỉnh British Columbia và làm bùng phát hàng trăm vụ cháy rừng khó kiểm soát. Thời tiết xấu và đường xá ngập nước là tình cảnh mà cư dân thành phố New York phải trải qua từ ngày 8 tháng 7 do ảnh hưởng của cơn bão nhiệt đới Elsa đối với 3 tiểu bang New York, New Jersey và Connecticut. Giới chức thành phố New York đã cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét bất ngờ. Trong khi đó, nhiều tuyến đường chìm trong nước lênh láng, ô tô bị ngập gần hết bánh xe. Một người dân ở quận Manhattan cho biết, ngập lụt cũng xảy ra bất ngờ ở khu vực có địa hình cao của thành phố, nhưng nhiều địa phương vẫn bất chấp lưu thông trên đường, dù là nước đã ngập đến đèn pha của xe. Bão Elsa đã suy yếu sau khi đi ngang qua phía bắc của bang Florida vào trưa thứ Tư. Tuy nhiên, với sức gió 60 dặm một giờ, cơn bão vẫn gây ra những ảnh hưởng tiêu cực đến New York và 2 tiểu bang lân cận. Các nhân viên cứu hộ của Thổ Nhĩ Kỳ đã đưa cụ bà 85 tuổi nằm liệt giường ra khỏi khu vực bị lũ cuốn kinh hoàng ở tỉnh Duce, miền Tây Bắc đất nước. Trong video cảm động được cơ quan ứng phó thiên tai của Thổ Nhĩ Kỳ đăng tải, một cụ bà 85 tuổi ở một ngôi làng miền núi chìm trong nước lũ đã được chuyển lên máy xúc để băng qua một ngọn đồi, một cánh đồng, các tuyến đường núi và qua một khu rừng,
để lên chiếc xe chở bà đi tiếp về nơi an toàn. Bà cụ 85 tuổi không thể đi lại và bị cô lập trong nhà mình giữa đợt lũ nghiêm trọng. Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ hôm qua ngày 8 tháng 7 cũng đã báo cáo đã giải cứu hơn 100 dân làng bị mắc kẹt sau khi mưa lớn trút xuống xối xả. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.